thì buổi workshop của chúng ta ngày hôm nay với chủ đề là trải nghiệm sáng tạo cùng mát. Thì hôm nay ở đây thì chúng tôi sẽ mang đến quý vị đến 3 chương trình gồm có 3 phần. Ở phần thứ nhất là sẽ giới thiệu về những cái sản phẩm công nghệ giáo dục đến từ Smart phục vụ cho cái công tác giảng dạy và học tập. Và sau đó thì chúng tôi cũng mang đến một cái giải pháp phòng học thông minh được xây dựng trên nền tảng các sản phẩm của Smart. Ở phần thứ hai thì các thầy cô và quý khách hàng sẽ có cơ hội trải nghiệm trực tiếp và thực tế đối với lại các dòng sản phẩm mà chúng tôi vừa giới thiệu. Và phần thứ ba chúng tôi cũng mong muốn nhận lại được sự quan tâm bằng những cái câu hỏi hoặc là chúng tôi sẽ giải đáp tùy vào cái tình hình thực tế của quý trường và quý đối tác. Và sau đây mời cô Tracy sẽ giới thiệu về Smart cũng như là những cái dòng sản phẩm đến từ Smart. Good morning, everyone. It's so nice to be here. This is many times be in Vietnam for me, but first time in Da Nang. I've been hearing so many good things about this city. Last night we just landed here. This morning, and actually both my colleague Kim and myself were impressed. I think she went to the beach at 5:30 a.m. and I went there at 6 a.m. Surprisingly to see, and so many people already outside exercising, swimming, beach volleyball. You wouldn't be able to see this in North America. Yeah, so and it's our great pleasure and to be here. Feels like a Hawaii of Vietnam here in Da Nang. Xin chào tất cả mọi người, tôi là Tracy. Thì hôm nay là tôi đến đây có mang theo đồng nghiệp của tôi, đó là cô Kimberly. Thì sáng nay cô Kimberly và cô Tracy đã thức dậy rất là sớm, 5 giờ rưỡi sáng đi ra biển, và thấy là mọi người đã thức dậy, đã hoạt động, đã vui chơi, tắm biển, nói chuyện rất là thích thú. Và đây là lần đầu tiên cô Tracy và cô Kimberly đến với Đà Nẵng. Thì cô Tracy và cô Kimberly đây nghĩ đây là giống như là Hawaii của Việt Nam. Yeah, so it's our great pleasure, and my name is Tracy Zhang, and I'm responsible for our Asia market, and we have